Hello chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề Cole Palmer giành cú đúp giải thưởng tại Chelsea. Ngay mùa giải đầu tiên có mặt tại Chelsea, tiền đạo Cole Palmer đã có vinh dự khi nhận tận hai giải thưởng cá nhân cao quý sau màn trình diễn rực sáng tại sân Stamford Bridge trong những lần ra sân trên mọi đấu trường. Cole Palmer đã tận hưởng chiến dịch đầu tay đầy ấn tượng tại Stamford Bridge kể từ khi gia nhập đội bóng thành London từ Man City với bản hợp đồng trị giá 42,5 triệu bảng vào ngày cuối cùng của kỳ chuyển nhượng 2023, và cầu thủ trưởng thành từ lò đào tạo trẻ của nửa xanh thành Manchester, nhanh chóng trở thành lá bùa hộ mệnh của The Blue dưới thời Mauricio Pochettino sau khi ghi 26 bàn và có cho mình 13 đường kiến tạo trong 45 trận ra sân từ đầu mùa giải. Đáng chú ý, anh là một trong những trong những cầu thủ đua tranh với đồng đội cũ Erling Haaland với 25 bàn trong cuộc đua giành chức giày vàng. Bên cạnh việc trở thành một nhân tố quan trọng của Chelsea sau khi thấy cơ hội đội một bị hạn chế tại Man City, Cole Palmer, người đã ghi bàn mở tỷ số trong trận thắng 5-0 trước West Ham hôm Chủ nhật và có 2 lần khoác áo đội tuyển Anh trong mùa giải này, và bây giờ có vẻ như sẽ có cơ hội góp mặt trong đội hình của huấn luyện viên Gareth Southgate tham dự Euro 2024 tại Đức vào mùa hè này. Và chính màn trình diễn ấn tượng này đã giúp cầu thủ 22 tuổi được vinh danh khi nhận giải cầu thủ nam xuất sắc nhất mùa giải của Chelsea tại lễ trao giải được tổ chức tại Stamford Bridge vào tối thứ Ba. Ngoài ra thì Palmer cũng được các đồng đội bầu chọn là cầu thủ nam xuất sắc nhất năm. Bên cạnh Palmer, Jet Carter nhận vinh danh là cầu thủ nữ trẻ xuất sắc nhất, trong khi Lauren James giành được giải thưởng nữ cầu thủ xuất sắc nhất năm. Hậu vệ Anthea Gigriff giành danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất của Học viện Nam sau bước đột phá ấn tượng ở đội 1 dưới thời Pochettino trong chiến dịch này. Còn Kate Cox nhận danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất của Học viện Nữ